Đây là căn mặt tiền số 92 Lê Lai, phường Bến Thành cũ của quận 1. Đối diện là công viên 23 tháng 9 với diện tích 5,6 dài cho 16 và công nhận trên sổ là 67 m2 với kết cấu 3 tầng và hợp đồng thuê là 42 triệu trên một tháng ở tầng trệt. Căn nhà là có hướng Tây Bắc, pháp lý sổ hồng cá nhân với đơn giá là 85 tỷ tại thời điểm tháng 10 2025, tạm tính 865 triệu trên mét vuông, bao gồm về kết cấu. Tài sản này có tốc hậu nhẹ. Anh chị quan tâm liên hệ với Long Hoàng 0977 643 707 để gặp trực tiếp chủ nhà và thương lượng giá tốt nhất.